cá bạc má, đây là món cá phèn, 1, 2, 3, 4 con cá phèn, đây cá lưỡi trâu, đây cá ốp, ở Sài Gòn là gọi là cá đù á, mũi. Này đây chung cá đù đây. Cá vàng. Cá ba thú. Này chiên rồi nè. Cá vàng đây. Này cá lưới trâu. Này bắt từ trong cá trong cái ghe lưới thừng. Lưới thừng thì có cái cá ba thú là nó bén trên béo. Trên người ta thích rất thích ăn cá lưới thừng. Mình đi đâu ăn sáng. Mình dọn cơm rồi ăn sáng.